Tu tập con đường thoát khổ. Trong cuộc đời, ai trong chúng ta cũng có khổ đau, khổ vì bệnh tật, khổ vì mất mát, khổ vì tình cảm không trọn vẹn, khổ vì mong cầu mà không được. Đức Phật từng dạy đời là bể khổ, nhưng Ngài không chỉ nói về khổ mà còn chỉ ra con đường thoát khổ, đó chính là tu tập. Hỏi: thưa Thầy, tại sao chúng ta phải tu tập trong khi đời sống vốn đã bận rộn và mệt mỏi? Đáp: con người ta thường nghĩ rằng tu tập là việc dành cho người lớn tuổi hoặc người đi chùa. Nhưng thật ra, tu tập chính là học cách làm chủ tâm mình. Khi ta nóng giận, tu tập giúp ta biết dừng lại và thở. Khi ta buồn khổ, tu tập giúp ta nhìn ra nguyên nhân và buông bỏ. Khi ta tham lam, tu tập nhắc ta biết đủ và biết sẻ chia. Tu tập không phải chạy trốn cuộc đời, mà là sống giữa cuộc đời mà tâm vẫn an nhiên. Hỏi: thưa Thầy, tu tập có làm cuộc sống hết khổ hoàn toàn không? Đáp: khổ đau vốn là một phần tự nhiên của cuộc sống. Người tu không phải là không gặp khổ, mà là biết cách chuyển hóa khổ đau thành hiểu biết và thương yêu. Giống như khi con uống một ly nước đắng, nếu con thêm một chút đường, vị đắng sẽ dịu lại. Tu tập chính là đường, là ánh sáng đưa ta ra khỏi bóng tối của sân hận, ích kỷ và vô minh. Hỏi: con mới bắt đầu tu tập từ đâu? Đáp: con hãy bắt đầu từ hơi thở. Khi giận, con hít vào thật sâu, thở ra thật chậm và thầm nhủ. Hít vào, con biết con đang giận. Thở ra, con mỉm cười với chính mình. Mỗi ngày dành vài phút ngồi yên, chỉ lắng nghe hơi thở, con sẽ thấy tâm mình dần lắng dịu. Đó là bước đầu trên con đường tu tập. Tu tập không xa xôi, không huyền bí. Đó là hành trình quay về chính mình, học cách nhìn sâu và buông bỏ. Khi tâm ta an, thế giới xung quanh cũng trở nên an lành. Và như Thầy Thích Pháp Hòa thường dạy, khổ đau không phải để ta sợ hãi, mà là để ta tỉnh thức. Tu tập chính là cây đèn soi sáng, giúp ta bước đi vững chãi và tự tại giữa dòng đời. Tu tập con đường thoát khổ trong cuộc sống hiện đại. Một, khổ đau, sự thật không thể tránh khỏi. Trong thời đại ngày nay, cuộc sống dường như đầy đủ hơn xưa rất nhiều. Con người có điện thoại thông minh, internet, phương tiện đi lại tiện nghi, quần áo đẹp, nhà cửa khang trang. Thế nhưng khổ đau không hề giảm đi, mà đôi khi còn nhiều hơn trước. Người giàu khổ vì lo sợ mất tài sản, mất địa vị. Người nghèo khổ vì thiếu thốn, vì áp lực mưu sinh. Người có gia đình khổ vì mâu thuẫn, hiểu lầm, thiếu sự cảm thông. Người độc thân khổ vì cô đơn, lạc lõng. Đức Phật đã chỉ ra 4 nỗi khổ lớn của đời người: sinh, lão, bệnh, tử. Dù công nghệ có phát triển đến đâu, con người vẫn phải trải qua những điều này. Ngài nói: ta không thể điều khiển cuộc đời để không có khổ đau, nhưng ta có thể tu tập để không bị khổ đau chi phối. 2. Tu tập là gì? Tu tập không chỉ là vào chùa, gõ mõ tụng kinh hay xuất gia làm sư. Tu tập là học cách quay về với chính mình, làm chủ suy nghĩ, lời nói, hành động để nuôi dưỡng hạnh phúc và chuyển hóa khổ đau. Khi ta nóng giận nhưng biết dừng lại, đó là tu. Khi ta biết lắng nghe người khác thay vì tranh cãi, đó là tu. Khi ta biết buông bỏ sự ganh tị, so sánh, đó là tu. Tu tập không xa vời, không bí ẩn, mà chính là thực tập ngay trong từng giây phút của đời sống. 3. Hỏi, đáp tu tập giữa cuộc đời bận rộn. Hỏi, thưa Thầy, con đi làm cả ngày, lo cơm áo gạo tiền, làm sao có thời gian tu tập? Đáp,
con không cần phải bỏ hết công việc để đi tu. Tu tập có thể bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Khi đi làm, thay vì cau có vì kẹt xe, con có thể thở thật sâu và mỉm cười. Khi đồng nghiệp làm con khó chịu, thay vì phản ứng ngay, con có thể lắng nghe cảm xúc của mình trước. Khi về nhà, trước khi mở điện thoại, con có thể dành vài phút ngồi yên, uống một tách trà, thở đều để tâm lắng xuống. Chỉ cần như vậy, con đã tu rồi. Tu tập là sống tỉnh thức trong từng hành động. Hỏi, con thường lo lắng về tương lai và hối tiếc quá khứ. Làm sao để tâm được bình an? Đáp, tâm chúng ta thường rong ruổi như con ngựa bất kham, lúc thì chạy về quá khứ, lúc thì phóng tới tương lai. Nhưng quá khứ đã qua, tương lai chưa đến, chỉ có giây phút hiện tại là thật. Khi con hít vào và ý thức mình đang thở, đó là con đang sống trong hiện tại. Khi con ăn cơm và thật sự cảm nhận vị ngon của từng miếng ăn, đó là chánh niệm. Tu tập là quay về với hiện tại, bởi nơi đó có bình an. Chúng ta đau khổ không phải vì hiện tại, mà vì tâm mình không chịu ở yên nơi hiện tại. Thích Nhất Hạnh hỏi, thưa thầy, con thường bị cuốn vào mạng xã hội, tin tức tiêu cực. Điều này có ảnh hưởng đến tu tập không? Đáp, trong thời đại số, thông tin đến với chúng ta quá nhanh và quá nhiều. Nếu không biết chọn lọc, tâm ta sẽ đầy lo lắng và sân hận. Nếu ngày nào con cũng xem tin tiêu cực, tâm con sẽ bất an. Nếu con thường xuyên so sánh cuộc sống mình với người khác trên mạng, con sẽ cảm thấy thua kém, tự ti. Tu tập trong thời hiện đại là học cách sử dụng công nghệ một cách tỉnh thức, giới hạn thời gian dùng mạng xã hội, chỉ tiếp nhận những thông tin tích cực, nuôi dưỡng hiểu biết và tình thương. Dành thời gian gặp gỡ người thật, việc thật, thay vì sống quá nhiều trong thế giới ảo. 4. Ứng dụng tu tập trong các mối quan hệ. Trong gia đình, gia đình là nơi dễ xảy ra xung đột nhất, nhưng cũng là nơi quan trọng nhất để tu tập. Khi vợ chồng cãi nhau, thay vì lớn tiếng, mỗi người nên im lặng và thở trong vài phút. Khi con cái phạm lỗi, cha mẹ nên lắng nghe thay vì chỉ trách phạt. Mỗi ngày, cả nhà có thể ngồi lại cùng nhau, chia sẻ một điều biết ơn hoặc một niềm vui nhỏ. Gia đình hòa thuận không phải vì không có mâu thuẫn, mà vì mọi người biết tu tập cùng nhau. Trong công việc, áp lực công việc dễ khiến con người căng thẳng, mệt mỏi. Trước mỗi cuộc họp căng thẳng, hãy hít thở sâu 3 lần. Khi bị khách hàng hay đồng nghiệp trách mắng, hãy lắng nghe thay vì phản ứng ngay lập tức. Mỗi vài tiếng, hãy ngồi thẳng lưng, nhắm mắt 30 giây để tâm được nghỉ ngơi. Tu tập nơi công sở không chỉ giúp con bình an, mà còn lan tỏa năng lượng tích cực cho mọi người xung quanh. 5. Câu chuyện chuyển hóa khổ đau. Một người phụ nữ tên Lan thường xuyên than phiền về chồng mình. Anh ấy vô tâm, không chia sẻ việc nhà. Anh ấy hay cáu gắt khi mệt mỏi. Lan cảm thấy mình bất hạnh và nghĩ rằng chỉ khi chồng thay đổi, cô mới hạnh phúc. Một hôm, Lan nghe được bài pháp thoại về tu tập. Cô quyết định thay đổi chính mình trước. Khi chồng cáu gắt, cô không phản ứng ngay mà lặng lẽ thở. Cô bắt đầu nói lời biết ơn mỗi khi chồng giúp một việc nhỏ. Cô tập nhìn sâu để hiểu rằng chồng cũng đang chịu nhiều áp lực từ công việc. Chỉ sau vài tháng, bầu không khí gia đình dần thay đổi. Chồng Lan cũng trở nên dịu dàng hơn. Lan nhận ra rằng khi ta tu tập, ta không chỉ giải thoát cho chính mình mà còn cho cả những người xung quanh. 6.
pháp tu căn bản trong đời sống. Chánh niệm trong hơi thở. Bất cứ lúc nào con có thể thực tập. Hít vào, biết mình đang hít vào. Thở ra, biết mình đang thở ra. Chỉ vài hơi thở chánh niệm, tâm con đã lắng dịu rất nhiều. Thực tập biết ơn. Mỗi tối, trước khi ngủ, con hãy nhắm mắt và nghĩ về 3 điều biết ơn trong ngày. Có thể là một nụ cười, một bữa ăn, hay chỉ đơn giản là con vẫn còn khỏe mạnh. Thói quen này nuôi dưỡng tâm hạnh phúc, thay thế cho sân hận và than phiền. Về bố thí và sẻ chia. Khi con giúp đỡ người khác, tâm con sẽ rộng mở và nhẹ nhàng hơn. Có thể bố thí vật chất như tiền, đồ ăn, hoặc bố thí tinh thần như nụ cười, lời động viên. Cho đi không làm ta nghèo đi, mà làm tâm ta giàu có hơn. Tu tập ánh sáng giữa đời thường. Tu tập không phải là ta rời cuộc sống, mà là sống giữa đời mà không bị đời cuốn trôi. Khi khổ đau đến, ta biết nhìn sâu để hiểu và buông bỏ. Khi hạnh phúc đến, ta biết trân trọng và giữ gìn. Như Thầy Thích Pháp Hòa từng nói, người tu không phải người không gặp sóng gió, mà là người biết cách chèo thuyền qua sóng gió với tâm bình an. Nam Mô A Di Đà Phật.